chúc mừng sinh nhật VV. Chúc V sinh nhật vui vẻ, ngày càng xinh đẹp và càng thành công hơn nữa. Chúc mừng sinh nhật V, em chúc V tuổi mới ngày càng xinh đẹp hơn, luôn thành công trong tương lai cũng như là sự nghiệp mà mình đã chọn. Em chúc về tất cả mọi điều may mắn sẽ đến với về trong năm nay. Happy birthday sinh nhật chị V, chúc chị sinh nhật vui vẻ và đạt được nhiều thành công trong cuộc sống nha. Happy birthday V, chúc V sinh nhật vui vẻ, tuổi mới càng thêm xinh đẹp, thành công trong sự nghiệp và ngày càng phát triển hơn, sớm đạt được nút kim cương và ngày càng yêu thương fan hơn nhé. Chúc mừng sinh nhật chị V nha. Chúc về tuổi mới thành công cho công việc và xinh đẹp hơn nha. Happy birthday, chúc mừng sinh nhật bất ngờ, chúc chị sinh nhật vui vẻ và thật nhiều sức khỏe. Mong chị đạt được nhiều thành tích tốt trên TikTok và YouTube, Mỹ Duy mãi yêu chị. Chúc về sinh nhật vui vẻ, thành công trong công việc và ngày càng xinh hơn. Chúc mừng sinh nhật V tuổi mới, em chúc V luôn thành công trong công việc, vui vẻ và đồng hành cùng các bạn fan đến với những thành tích cao. Happy birthday V, chúc V một sinh nhật thật là vui vẻ, hạnh phúc bên gia đình, đạt được nhiều thành công trong công việc và đạt được những điều mong muốn nha. Xin chào cô gái tháng 1 của tôi, mong chị có một chiếc sinh nhật thật là vui vẻ nè, và một cái tuổi mới thật là nhiều thuận lợi trong công việc. Chúc chị tất cả nhé. Cảm ơn chị đã thời gian qua đã cho em những kỷ niệm mà thật là đáng nhớ. I love you sugar more bà. Yêu Nguyễn Phạm Tương Bi. Happy birthday V, chúc V có một sinh nhật thật là vui vẻ bên gia đình nha. Chúc V sự nghiệp càng ngày càng phát triển, càng đạt được những điều V muốn. Chúc V sinh nhật vui vẻ, chúc V càng ngày càng xinh đẹp hơn nha. Happy birthday V. Em chúc V sinh nhật vui vẻ, xinh đẹp, mạnh khỏe và luôn bên cạnh fan. Yêu thương fan, mãi yêu V, chúc V sinh nhật vui vẻ. Happy birthday VV, chúc bà sinh nhật vui vẻ, thành công trong công việc và luôn luôn xinh đẹp nha. Mãi yêu bà, I love you. Sắp tới là ngày 3 tháng 1, là ngày quan trọng của V và các bà fan. Em chúc cho V ngày càng xinh đẹp, luôn có niềm vui trong cuộc sống, hạnh phúc tràn trề, thì vô như nước và đạt được những điều mà mình mong muốn. Happy birthday V, chúc V sinh nhật vui vẻ, tuổi mới em chúc V luôn sinh nhật vui vẻ. Hello V nha, em là Sư bán nhà diễn nè, chúc V sinh nhật vui vẻ nha, chúc V luôn thành công trên con đường V đã chọn nè, chúc V sinh nhật vui vẻ, love you. Chúc mừng sinh nhật V, chúc V càng ngày càng xinh đẹp, làm ăn phát đẹp và luôn luôn hạnh phúc. Chúc mừng sinh nhật V và mong V sớm đạt được 3 triệu subs. Happy birthday V, yeah. Chúc V sinh nhật vui vẻ và thành công hơn nha, chúc V tất cả. Chúc V sinh nhật vui vẻ, luôn xinh đẹp, thành công trong cuộc sống, thật nhiều sức khỏe và được nhiều bạn fan biết đến, được đạt được nút kim cương và luôn hạnh phúc bên anh Đức. Mãi kêu. Chúc bác đây bà V, chúc bà V luôn sinh nhật luôn vui vẻ và bên gia đình nha.